teeth. Thì cái attachment thì nó không đơn giản, nó chỉ là cái tay cầm nắm thôi, mà nó còn là nơi để chúng ta tác động cái lực. So from 2013, từ năm 2013, Smart Track Material launch. Thì cái vật liệu mà smart này nó được ra đời. So the people who using right now, you all are lucky, okay? Because you have a chance to use the good plastic since you start. Thì chúng ta thấy rằng là tất cả chúng ta ở đây đều là những con người rất là may mắn, bởi vì khi mà chúng ta bắt đầu thì chúng ta đã bắt đầu được thì chúng ta đã được tiếp cận ngay với lại cái vật liệu rất là tối ưu của Invisalign. Flexible, nó rất là mềm dẻo, easy for the patient to wear, bệnh nhân đeo dễ dàng, easy control, dễ kiểm soát. The one that I start to use, very hard to put Cái on. mà khi mà tôi bắt đầu tôi mới làm ấy thì cái vật liệu nó rất là cứng. You have a problem in putting for the patient. Yeah. Và chúng ta sẽ gặp phải vấn đề khi mà chúng ta lắp cho bệnh nhân. But I was lucky as well. Nhưng mà tôi cũng rất là may mắn. Because my cases Invisalign when I start, easy case. Bởi vì làm sao? Bởi vì những cái ca mà tôi bắt đầu ấy thì nó rất là dễ. But nowadays you won't see the easy case walk to see you. Nhưng mà đến ngày nay thì chúng ta thấy rất khó để mà gặp những cái ca mà bệnh nhân dễ mà người ta đến với lại chúng ta. Yes, with the regular malocclusion and ask for Invisalign. Họ ấy thường đến với chúng ta như lệch lạc khớp cắn nó nặng nề hơn nhiều và người ta yêu cầu làm Invisalign. Compared to the previous before material, khi mà so sánh với những cái vật liệu mà trước đó. This is the aligner which the hard material or the EX30 that I have used long time ago. Thì chúng ta thấy nó có cái biểu đồ mà màu vàng ấy, đấy là cái vật liệu cũ là EX30, đấy là cái vật liệu mà tôi đã từng sử dụng trong quá khứ. You see, it starts off with very high force, okay, so it's hard to put on, and then drop down very quick. Thì chúng ta thấy rằng khi mà đeo cái máng vào thì cái lực nó rất là tăng, rất là cao, nhưng mà sau đó thì nó lại thoái hủy cái lực nhanh chóng. But this Smart Track material start off with less force, okay, but force is more stable. Nhưng với cái vật liệu mới thì chúng ta thấy là cái lực nó nhẹ hơn, nhưng mà nó lại hằng định. So the Smart Track material and the EX30, if you look here again, the day that the force stay in with the Smart Track material, by the time goes by, the force is more. You see? Yeah. Thì ở đây là chúng ta cũng là một cái biểu đồ nữa so sánh về cái khả năng mà dịch chuyển của răng giữa hai cái vật liệu, là cái vật liệu mới bây giờ chúng ta sử dụng đó là cái biểu đồ màu xanh và cái đường màu tím là cái vật liệu cũ ngày xưa. Thì cái răng thì với lại cái vật liệu mới thì răng nó dịch chuyển nó hiệu quả hơn. And stay long for 3 weeks until we change the aligner. Và chúng ta thấy là cái lực này nó hằng định trong vòng khoảng 3 tuần cho đến khi mà chúng ta thay cái máng. Look at how fitting it is. Chúng ta xem cái sự fit sát của nó. Standard material. Did you see more blue gel on the teeth? That means it's not attached to the teeth that well, right? Thì chúng ta thấy rằng là cái vật liệu cũ ấy, cái vật liệu standard ấy, thì nó có cái màu nó hơi xanh một chút. Tức là khi mà nó ra máng nó vật liệu nó màu xanh, thì cái màu xanh này ấy, nó chứng tỏ rằng là nó không được fit sát vào răng. The blue areas showing the gap in the contact, right? Những cái vùng mà nó có màu xanh ấy nó chứng tỏ là có một cái gap, tức là có một cái khe hở. So you can see that lace blue area with the Smart Track material. Thì chúng ta thấy là đối với lại cái vật liệu mới thì những cái vị trí mà cái vật liệu nó bị cái màu xanh thì nó sẽ giảm đi rất là nhiều. So aligner trim cutting it's custom made for each patient. Và những cái máng này là máng cá nhân hóa cho từng bệnh nhân một. To making it created better aesthetic. Để làm cho có cái thẩm mỹ nó đẹp hơn. Smart Force feature starting from 2009. Các cái attachment hay gọi là Smart Force feature thì nó bắt đầu từ năm 2009. That means the attachment. Cái điều này nó chính là những cái attachment của chúng ta bây giờ. Did you see that? It has the active surface that the force will create right here.
Chúng ta thấy là nó có một cái bề mặt active và cái vị trí mà lực nó tác động đó chính là chỗ mũi tên. On the attachment. Đấy là cái vị trí mà lực tác động ở trên cái attachment. Not only that, we'll have the force right here to help rotate the tooth. Chúng ta không chỉ có attachment ở mặt ngoài mà còn ở mặt trong, mục đích là để xoay răng. So rotation, extrusion, root torque, root tip control is possible. Chính vì thế mà chúng ta có thể thực hiện các cái dịch chuyển như là xoay răng này, chồi răng, này, lún răng. Since they launched in 2009, okay, and then 2010, the G3, which is helping to rotate and doing the lingual root torque is possible. Thì chúng ta thấy là kể từ năm 2009 đến năm 2010 thì đã ra đời cái thế hệ G3. Thì cái G3 này đã làm cho có thể xoay được cái răng. And then 2011, G4 to correct the open bite anterior distal root tip control. Và đến năm 2014 thì đến năm 2011 thì ra cái G4. Với cái thế hệ mới này thì có thể điều trị được những cái khớp cắn hở này, thế rồi là những cái trường hợp mà kiểm soát cái xoay của cái chân răng. You can't imagine how happy I am when I try the smart track material. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là tôi đã hạnh phúc biết chừng nào khi mà tôi đã có cái trải nghiệm với những cái from the first complaint of the patients is that doctor, how to put it on? It's hard. Từ những cái ngày đầu tiên khi mà tôi phải nghe những cái lời phàn nàn từ bệnh nhân là bác sĩ ơi, bây giờ làm sao mà có thể là đeo nó được. Remember the video a moment ago? They smile like that to you in the first visit. Chúng ta có nhớ ở trong cái video mà chúng ta vừa xem không ạ? The smart track materials, it's go for doctor, it's really hard to put on to wow, this easy, doctor. Đấy thì là chúng ta thấy là từ cái vật liệu cũ là đeo vào rất là khó đến cái vật liệu mới smart này thì là chúng ta thấy là bệnh nhân đeo vào và tháo ra rất là dễ. That's it. Am I done? Và rất là đơn giản. Okay. And then G5 in 2014 to correct the deep bite. Đến năm 2014 thì ra đời của G5 để điều trị các khớp cắn sâu. And G6 for first premolar extraction, Và which đến is a là loss in G6 Asian là để people. cho những trường hợp mà có nhổ răng số 4. And then G7, which is come to like 7-day aligner wearing. Và sau đó là G7. And then the teens, which I'm actually waiting for the mandibular advancement for class 2 correction. Và ở cái thế hệ G7 ấy là có những cái trường hợp là để cho những cái trường hợp ví dụ như là chỉ đeo có 7 máng thôi, và sau đó là đến cái thế hệ mới này nữa thì là chúng ta dùng là để trong những trường hợp mà chúng ta di cái răng hàm có thể di gần di xa. So here up close, G4. Đây là chúng ta nhìn cận cảnh cái G4. Okay, so since 2010, they have new feature of the optimized attachment. Như vậy thì chúng ta thấy là từ năm 2010 thì đã có cái sự cải tiến về cái attachment, được gọi là optimized attachment. Optimized means they create it for you. Cái optimize có nghĩa là gì? Có nghĩa là nó được tạo ra để cho chúng ta sử dụng, có nghĩa là nó phù hợp với từng mục đích. You don't need to design for them. Chúng ta không cần phải thiết kế mà họ sẽ thiết kế cho chúng ta. You are the doctor. You tell them you want to move from here to here. They decide for you. Chúng ta là bác sĩ thì chúng ta chỉ cần là ra lệnh là tôi muốn di chuyển răng từ vị trí này đến vị trí kia, thì lập tức là cái người kỹ thuật ấy, người ta sẽ thiết kế cho chúng ta một cái attachment để thực hiện được cái. And then May 2011 with the Invisalign G3 improve optimized attachment, improve the power reach and improve precision cut. Đến tháng 5 năm 2011 thì với lại cái G3 ấy, thì đã được cải thiện. Thứ nhất là về cái attachment, thứ hai nữa là có các cái power reach, và thứ ba nữa là có những cái điểm cắt rất là chính xác. And then to G4. Và sau đó là in the same year. G4 trong cùng một năm. So the G4 is optimized root control attachment for canine and central incisor. Như vậy thì với cái thế hệ mà G4 này thì đã giúp cho là kiểm soát chân răng rất là tốt cho các cái răng nanh và răng cửa. And multi-plane movement for the upper lateral. Và dịch chuyển răng theo các cái mặt phẳng nó khác nhau đối với lại răng hai của hàng trên.
In my experience, Đối với kinh nghiệm của tôi I think upper lateral are the most difficult teeth to move. thì cái răng hai là một cái răng mà khó nhất để dịch chuyển. Small, Nó rất là nhỏ, round root, nó lại cái chân răng nó tròn, easy to go somewhere else. nó dễ dàng và nó dịch ra một cái nơi khác. So multi-tooth approach for anterior open bite is also G4. Thế rồi là một cái phương pháp mà để điều trị cái khớp cắn hở của nhiều răng. So with the G4, greater root tip control for canines and central incisors. Như vậy thì với lại cái thế hệ thứ tư này là chúng ta đã kiểm soát được cái độ nghiêng của cái chân răng nanh và chân răng cửa tốt hơn. So remember a moment ago I said that optimized root control attachment is to help provide greater mesial distal root tip control for canine and central incisors. Và tôi nhắc lại là cũng nhờ có cái attachment nó kiểm soát cái chân răng tốt như này mà chúng ta có thể là dịch chuyển cái chân răng chúng ta sang bên gần hoặc là sang bên xa của răng nanh và răng cửa bên. There you go. Ví dụ như này, chúng ta có thể thấy. Did you see the half circle? Chúng ta có nhìn thấy là một nửa cái hình tròn của Half circle against each attachment other. không? Và chúng ta thấy là nó quay đầu về nhau. Help moving the roots this way. Nó sẽ làm cho dịch chuyển răng theo cái hướng mũi tên. Closing the diastema. Khi mà đóng các cái khe thưa, Bodily movement. chúng ta cần phải dịch chuyển tĩnh tiến, right? Don't want to leave the roots. Okay. Chúng ta không muốn là chúng ta dịch chuyển cái thân răng lại với nhau nhưng mà chân răng thì nó còn nằm sát tít. Moving the roots, shifting midline, it is possible. Thì những cái trường hợp mà dùng với Invisalign thì chúng ta cũng có thể là dịch chuyển tĩnh tiến chân răng. Also using it for closing the space mesial or distal to canine. Hoặc là chúng ta đóng khe trong những cái trường hợp mà cái chân của cái răng ba nó nghiêng gần hoặc là nghiêng xa. Upright the root mesially or distally. Chúng ta dựng thẳng cái chân của răng ba về phía gần hoặc về phía xa. A new optimized multi-plane movement feature which is help to control the lateral. Remember the lateral are the most difficult one to move. Thì chúng ta nhớ là có các cái attachment ấy mà nó giúp cho cái dịch chuyển của cái răng hai được trên các cái mặt phẳng, trên các cái bình diện nó khác nhau. Và như chúng ta cũng đã thấy là cái răng hai là một cái răng rất khó dịch chuyển. Because of the feature of it's small, sometimes it has a peg shape, right? Too small. Cái này là do cái đặc điểm giải phẫu của cái răng hai là đôi khi là nó có hình thể nó bất thường, có thể là nó hình tròn hoặc là nó lại hình back xếp và chân thì nó lại tròn. Yeah, round roots, right? So it's like taking truth. Như vậy thì nó giống như là chúng ta đánh lún. Yeah, right to into back. So they need to have the multi-plane attachment to hold it. Chính vì thế mà chúng ta cần phải có một cái attachment để làm sao chúng ta phải kiểm soát được các cái chuyển động của cái răng hai này. You can see multi-movement, right? Ở đây là chính là cái attachment và nó có thể giúp cho cái răng này nó dịch chuyển trên các cái mặt phẳng khác nhau. It depends on which side of the half circle there will turn for, right? Thì cái vị trí và cái hình dáng của cái attachment này thì nó sẽ phụ thuộc vào cái kiểu dịch chuyển của từng răng. So extrusive force, that's what we want to simultaneously with the rotation and tipping the lateral. Thì ở trường hợp này là chúng ta muốn là cái răng hai là nó được trồi, kèm theo nữa là nó xoay cái răng hai, cho nên là chúng ta nhìn thấy cái vát của cái attachment đấy là nó như vậy. So don't forget, all the attachment not just for hooking or holding, it's mechanics of movement. Như vậy thì chúng ta nhớ rằng là không phải là tất cả các attachment là chỉ là để là cái tay cầm lên trên răng, mà nó còn là nơi để làm dịch chuyển răng. Not only the attachment, okay, but also the pressure point to help rotate. Nó không chỉ có mỗi cái attachment mà nó còn có những cái điểm mà nó gọi là press point, có nghĩa là cái điểm nó ấn ở trên cái nhựa để giúp cho cái xoay được hiệu quả. Especially in the open bite case, đặc biệt trong những trường hợp khớp cắn hở. And new multi-tooth approach for the open bite treatment is designed to improve the clinical outcome of the anterior open bite. Và chính là những cái attachment mà có thể di chuyển chân răng theo các cái chiều khác nhau ở trong không gian này, nó đã giúp cho cái điều trị được cái khớp cắn hở. How? Làm sao để thực hiện được?
You see the shape of the attachment, Chúng ta có để ý thấy cái hình dạng của attachment đúng không ạ? and then they have the active surface right here that creates force Chúng ta có onto cái bề here. mặt active lực